Xin chào các em, hôm nay thầy sẽ giới thiệu cho các em bài số 3 là đồ thị của hàm số y bằng ax cộng b. Thì đồ thị của hàm số y bằng ax cộng b, khi mà các em cho x bằng 0 thì chúng ta có là nguyên cái tích a nhân x sẽ bằng 0, do đó y của chúng ta là bằng b. Do đó khi x bằng 0 thì y bằng b, do đó đồ thị nó sẽ cắt trục tung tại điểm có tung độ bằng b. Điểm có tung độ bằng b và cái điểm đó nó sẽ có tọa độ là 0b. Điểm có tọa độ là 0b. Điểm này có hoành độ bằng 0. Vậy điểm này nằm trên trục tung. Song song với đường thẳng y bằng ax. Song song với đường thẳng y bằng ax. Nếu b khác 0, nó sẽ trùng với đường thẳng y bằng ax nếu b của chúng ta cũng bằng 0. Trùng với đường thẳng y bằng ax nếu b bằng 0. Khi mà b bằng 0 thì chúng ta thấy là hàm số của chúng ta trở thành cái hàm số y bằng ax. Khi b bằng 0 thì hàm số của chúng ta trở thành hàm số y bằng ax. Hàm số y bằng ax và hàm số y bằng ax thì hai hàm số này giống hệt nhau, do đó đồ thị của nó trùng nhau. Hai điểm thuộc đồ thị. Đó là cái bước thứ nhất. Cái bước thứ hai là chúng ta vẽ đường thẳng đi qua hai điểm đó. Vẽ đường thẳng đi qua hai điểm. Đi qua hai điểm này. Vẽ đường thẳng đi qua hai điểm đó. Đây là cái cách để mà chúng ta vẽ đồ thị của hàm số y bằng ax cộng b. Cái hàm số y bằng ax thì cái cách vẽ đồ thị thì chúng ta đã tìm hiểu ở lớp 7 rồi. Do đó thầy không sẽ nhắc lại. Nhưng mà thầy cũng có thể nói sơ với chúng ta. Thì để vẽ đồ thị của hàm số này thì chúng ta cho x bằng 0 thì chúng ta sẽ được là y cũng bằng 0. Do đó đồ thị của hàm số này nó đi qua góc tọa độ. Và chúng ta tìm cái điểm thứ hai. Điểm thứ hai là cái điểm ta cho x bằng 1 thì chúng ta thấy là a nhân 1 thì bằng a. Như vậy thì các em sẽ có cái phương trình là ax cộng b bằng 0. Thì chúng ta sẽ tìm ra được x là bằng trừ b trên a. Như vậy x là bằng trừ b trên a. Cái điểm này là cái điểm có tung độ bằng 0. Như vậy điểm này là điểm thuộc trục hoành. Tung độ bằng 0 thì điểm này thuộc trục hoành. Còn cái điểm này là điểm thuộc trục tung. Chúng ta vẽ đồ thị của ba cái hàm số như vậy. Thì đầu tiên thì chúng ta tiến hành chúng ta vẽ đồ thị của hàm số ở câu A. Cái hàm số ở câu A là hàm số y bằng 2x trừ 3. Như vậy thì cái công việc của các em như thầy đã nói đó, thì chúng ta cần xác định hai điểm thuộc đồ thị của hàm số. Hàm số ở câu A của chúng ta là hàm số y bằng 2x trừ 3. Thì để xác định hai điểm thuộc đồ thị thì cái công việc đầu tiên là các em cho x bằng 0. Các em cho x bằng 0 thì các em sẽ suy ra x bằng 0 thì nguyên cái cụm 2x sẽ bằng 0. Do đó chúng ta tìm được là y bằng trừ 3. Chúng ta sẽ suy ra được là y bằng trừ 3. Như vậy là chúng ta cũng xác định được cái điểm thứ nhất. Cái điểm thứ nhất của chúng ta là điểm này nó có tọa độ là hoành độ là 0. Hoành độ chúng ta ghi trước, tung độ là trừ 3. Các em lưu ý là điểm này là điểm thuộc trục OI. Điểm này là điểm thuộc trục OI. Điểm này là thầy ghi ở ngoài nháp. Như vậy chúng ta tìm được điểm thứ nhất rồi. Điểm thứ hai là chúng ta cho y bằng 0 thì các em sẽ suy ra được x. Y bằng 0 thì chúng ta có 2x trừ 3 bằng 0. Thì đây là phương trình bậc nhất một ẩn. X chúng ta tìm được bằng cách là chúng ta đổi dấu cái số tự do. Như vậy đổi dấu số tự do là đổi dấu của trừ 3. Như vậy là thành 3. Và chúng ta chia cho hệ số của x. Như vậy là đổi dấu là thành 3.
và chúng ta chia cho hệ số của x. Hệ số của x là 2. Như vậy chúng ta được cái kết quả là 3/2. X của chúng ta bằng 3/2. Điểm thứ hai mà chúng ta vừa mới xác định được, các em lưu ý là x của các em bằng 3/2, các em phải ghi x trước, x bằng 3/2. Và y của các em thì bằng 0. Điểm này là điểm thuộc trục OX. Như vậy là chúng ta đã xác định được 2 điểm thuộc đồ thị của hàm số của chúng ta. Đó là điểm có tọa độ là 0-3. Điểm này thuộc trục UI. Và điểm có tọa độ là 3/20. Điểm này thuộc trục OX. Các em lưu ý là điểm 0-3. Điểm này là điểm nằm trên trục OI. Và chúng ta thấy là tung độ là -3. Như vậy là cái phần âm của trục OI chúng ta để ra nhiều. Chúng ta để nhiều ra. Rồi điểm này là điểm nằm trên trục OX. Và giá trị là 3/2 là 1,5. Chúng ta chừa cái phần dương của trục OX nhiều ra. Như vậy là phần âm của trục OI chúng ta chừa nhiều. Phần âm trục OI chúng ta chừa nhiều. Và phần dương của trục OX chúng ta cũng để nhiều, chừa nhiều ra. Rồi, thầy vẽ trục đó là trục OI. Rồi, tiếp theo là chúng ta vẽ trục OX. Nó chừa cái phần dương của trục OX nhiều một chút. Rồi chúng ta có thể là ghi các cái trục cũng như là góc tọa độ. Tuy nhiên thì chúng ta có thể để sau để chúng ta có thể là điều chỉnh lại góc tọa độ, chúng ta để sau cũng được. Rồi bây giờ chúng ta biểu diễn 2 điểm. Điểm 0-3, như thầy nói điểm này là điểm nằm trên trục tung tại vị trí có tung độ là -3. Như vậy là cái điểm thứ nhất mình sẽ biểu diễn 0-3. Đây là -1, -2, -3. Như vậy đây là cái vị trí của điểm thứ nhất thuộc đồ thị. Chúng ta tô nó lên. Điểm thứ hai là 3/2 không. Điểm này nằm trên trục hoành tại vị trí có hoành độ là 3/2, tức là 1,5. 1 và đây là 1,5. Như vậy chúng ta khoanh cái điểm này lên. Như vậy chúng ta thấy là 2 điểm thuộc đồ thị là chúng ta đã khoanh lên rồi. Sau đó chúng ta vẽ đường thẳng đi qua 2 điểm này. Và chúng ta đặt trước, chúng ta vẽ cái đường thẳng đi qua 2 điểm mà chúng ta vừa mới khoanh. Đó, thì đây chính là đồ thị của hàm số y bằng 2x-y của chúng ta. Vẽ đường thẳng đi qua 2 điểm này. Rồi chúng ta có thể kéo dài ra một chút nữa cho nó đẹp. Kéo dài cái phần ở phía dưới. Thì lúc này thì chúng ta có thể là ghi các cái trục. Ghi các cái trục. Đây là trục OI của chúng ta. OI. Đây là trục OX. Đây góc tọa độ O. Đó, như vậy là chúng ta có trục OI, trục OX. Rồi chúng ta ghi vài cái giá trị ra. Ví dụ như giá trị này là -3 thì chúng ta có thể ghi -3 ở đây. Chúng ta thấy là cái lợi khi mà chúng ta ghi các cái giá trị sau đó thì chúng ta thấy nhìn đồ thị của chúng ta rất là đẹp. Này chúng ta ghi 3/2. Đó, chúng ta có thể là ghi thêm -1, -2, 1. Tuy nhiên là như vậy là được rồi. Các em lưu ý khi mà vẽ đồ thị thì để đảm bảo tính thẩm mỹ đó, thì các em vẽ cái đường thẳng của chúng ta nó không có vượt qua giới hạn của các trục. Chúng ta thấy là cái phần ở trên này nè không có vượt qua cái phần cao nhất của trục OI, nó kéo dài sang bên này cũng không có vượt qua cái phần dài nhất, phần tận cùng của OX ở bên dưới này cũng vậy. Rồi chúng ta có thể để tên cái đường thẳng của chúng ta, ví dụ như đây là y là bằng 2x-3. Chúng ta để là song song để dọc theo cái đồ thị của chúng ta. Như vậy là thầy vừa mới trình bày cho chúng ta cái cách vẽ đồ thị của hàm số y bằng 2x-3. Như vậy chúng ta thấy là đồ thị của hàm số y bằng 2x-3 nó có cái hệ số a lớn hơn 0. Nó là một cái hàm đồng biến. Do đó là theo cái chiều từ trái sang phải thì chúng ta thấy là đồ thị nó đi lên. Đây là đồ thị của hàm đồng biến. Như vậy chúng ta hãy nhìn ở trên này, chúng ta thấy là câu C. Câu C thì chúng ta thấy là
y bằng trừ x cộng 2, hệ số a của nó âm. Như vậy là đây là đồ thị của hàm nghịch biến. Như vậy chúng ta cũng hình dung ra đồ thị của nó, và đó là theo chiều từ trái sang phải nó sẽ đi xuống. Thì vừa mới trình bày cho chúng ta cái cách vẽ đồ thị của hàm số y bằng 2x trừ 3. Tiếp theo thì thầy sẽ trình bày cho chúng ta cái cách vẽ đồ thị của hàm số y bằng 3x. Thì vậy 2 điểm chúng ta cũng cần xác định 2 điểm thuộc nó, và trong 2 điểm thuộc đó thì chúng ta cũng cần chỉ ra góc tọa độ. Thì chúng ta cũng làm cái công việc quen thuộc, chúng ta cho x bằng 0 thì các em sẽ tìm ra được là y bằng 0. Như vậy chúng ta được cái điểm thứ nhất thuộc đồ thị, đó là điểm O có tọa độ là 0, 0. Điểm này có tọa độ 0, 0 là điểm này là góc tọa độ, do đó nó vừa thuộc OX cũng vừa thuộc OY. Góc tọa độ thì chúng ta biết rồi. Chúng ta không có cho y bằng 0, tại vì khi mà cho y bằng 0 thì chúng ta cũng tìm ra được là x bằng 0. Nó lại trùng với cái điểm góc tọa độ của chúng ta rồi. Do đó là trường hợp này để cho đơn giản thì chúng ta cho x một cái giá trị khác. Cho x một giá trị khác thì chúng ta cho x bằng 1 cho nó đơn giản. Chúng ta cho x bằng 1 thì chúng ta sẽ tìm ra được y của chúng ta. X bằng 1 thì chúng ta thấy là 3 nhân cho 1 là bằng 3 rồi. Như vậy y của chúng ta là bằng 3. Alo. Anh không có nhu cầu không? Chúng ta cho x bằng 1 thì chúng ta tìm ra được y bằng 3. Thầy nói lại về cái cách mà tìm ra y. Các em cho x bằng 1 thì chúng ta có là y sẽ bằng 3, x của chúng ta là 1, 3 nhân 1 thì bằng 3. Như vậy chúng ta tìm ra được y bằng 3. Rồi cái điểm thứ hai thuộc đồ thị của hàm số. Điểm này thì có hoành độ là 1, tung độ là 3. Hoành độ, giá trị hoành độ các em ghi ở phía trước chứ không phải tung độ các em ghi sau. Như vậy là chúng ta có 2 điểm thuộc đồ thị rồi. Chúng ta cũng có thể là lập luận đồ thị của hàm số này đi qua 2 điểm nào. Như vậy chúng ta có thể lập luận từ như câu A, đồ thị của hàm số. Đồ thị của hàm số y bằng 3x là đường thẳng đi qua 2 điểm. Điểm thứ nhất của chúng ta là góc tọa độ. Chúng ta cũng có thể là ghi O có tọa độ 00, hoặc là chúng ta chỉ ghi tọa độ thôi, 00. Và cái điểm thứ hai chúng ta tìm được đó là điểm có tọa độ là 1 và 3. 2 điểm thuộc đồ thị, một điểm là góc tọa độ và điểm có tọa độ là 1, 3. Thầy xóa cái phần bản này, thầy trình bày cái cách vẽ cho chúng ta. Chúng ta vẽ hệ trục ra. Góc tọa độ điểm thứ nhất rồi, điểm thứ hai có tọa độ là 1, 3. Như vậy là điểm này nằm ở bên phần hoành độ chúng ta là một nè, phần dương của trục OX, y cũng là dương. Cái phần dương của trục OY thì là nó nằm ở góc phần tư thứ nhất, góc phần tư thứ nhất, thứ hai gì đó thì lên lớp bên trên thì các em sẽ tìm hiểu thêm. Rồi chúng ta chừa cái phần, chúng ta để cái phần dương của trục OX và OY nhiều ra. Dương của trục OX và OY chúng ta đều chừa để nhiều ra. Và cũng như cái cách trình bày của thầy thì chúng ta hãy ghi các cái trục. Bây giờ chúng ta xác định 2 điểm, góc tọa độ là 1 điểm thuộc đồ thị này, rồi chúng ta khoanh tròn và chúng ta biểu diễn điểm có tọa độ là 1, 3, hoành độ là 1, tung độ là 3. Như vậy là chúng ta có thể là định hình là điểm đó là nằm ở vị trí này. Tuy nhiên chúng ta cần kẻ các cái đường ngắt đứt. Đường này là chúng ta gọi nó là các cái đường giống. Và chúng ta cũng tô lại, khoanh lại cái điểm thứ hai của đồ thị. Chúng ta có thể là vẽ trục lên
chúng ta có thể vẽ đường thẳng, hoặc là chúng ta có thể là ghi cái góc tọa độ trước. Góc tọa độ trước thì chúng ta biết là đồ thị nó đi như thế này rồi. Về góc tọa độ thì chúng ta có thể ghi ở vị trí này, góc tọa độ O. Chúng ta vẽ đường thẳng đi qua 2 điểm mà chúng ta vừa mới xác định. Này, chúng ta lưu ý về cái cách đặt thước. Chúng ta vẽ đường thẳng của chúng ta đừng không nên cao hơn trục, và bên dưới cũng vậy. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ biểu diễn các cái vị trí. Đây là hoành độ là 1, tung độ là 3. Rồi sau đó chúng ta sẽ ghi tên cái đường thẳng của chúng ta. Các em cũng có thể là ghi bên cạnh đường thẳng. Ví dụ chúng ta có thể ghi y bằng 3x. Như thế người ta cũng biết đây là đồ thị của hàm số y bằng 3x. Như vậy thì đồ thị của hàm số y bằng 3x nó cũng là một hàm số đồng biến, đó là theo chiều từ trái sang phải thì đồ thị nó cũng đi lên. Đồ thị của hàm số y bằng trừ x cộng 2 thì cái đồ thị của hàm số này thì các em tự vẽ. Như vậy thì bài số 1 thì đã giới thiệu với chúng ta rồi. Đây bài số 1 là ràng cho chúng ta kỹ năng vẽ đồ thị của hàm số. 2 hàm số thì giới thiệu với chúng ta là một hàm là có b khác 0, một hàm có b bằng 0. Nó là đầy đủ, gần như là đầy đủ các cái dạng rồi. Vị tương ứng của x và y, các cái vị tương ứng của x và y. Và x bằng 2, y bằng 3 thì chúng ta cũng có thể là nói là cái điểm có tọa độ là 2 trừ 3 là một điểm thuộc đồ thị của hàm số, hoặc là đồ thị của hàm số đi qua điểm 2 trừ 3. Thì để giải thì cái 2x bằng 2 y bằng trừ 3 vào hàm số. Chúng ta lập luận vì khi x bằng 2 thì y bằng trừ 3, chúng ta đem cái giả thiết chúng ta đặt vào đây thì y bằng trừ 3. Nè, câu này là cái câu mà lập luận để chúng ta thế giá trị vào. Và chúng ta có thể là để là thay x bằng 2 y bằng trừ 3 vào hàm số ta được cũng được, hoặc là thay vào biểu thức này ta được cũng được. Vậy là vị trí nào có x thì các em thay bằng 2 vào. Như vậy là vị trí nào có y thì chúng ta thay trừ 3. Vậy chúng ta sẽ có là y chúng ta thay trừ 3 vào. Trừ 3 vào. Y thay trừ 3. X thì chúng ta thay 2 vào. Vậy chúng ta sẽ có là trừ 3 bằng 2. Đó, 2. X thì chúng ta thay 2 vào. Cộng cho B. Đó, thì chúng ta sẽ tìm ra, sẽ suy ra B của chúng ta. Như vậy chúng ta sẽ có là ta biến đổi ngoài nháp trừ 3 bằng 2 nhân 2 là 4 cộng B. Như vậy chúng ta có là B của chúng ta chuyển 4 sang phía bên trái thì chúng ta sẽ được là trừ 4 trừ 3. Vậy chúng ta được là B của chúng ta là bằng trừ 4 trừ 3, tức là bằng B là bằng trừ 4 trừ 3. Thiếu 4 rồi chúng ta thiếu 3 nữa là chúng ta thiếu 7. Như vậy B của chúng ta là bằng trừ 7. Đề kêu tìm B, cái đó là khi mà giải xong thì chúng ta kết luận vậy B là bao nhiêu. Kêu tìm B thì chúng ta trả lời B. Vậy B của chúng ta bằng trừ 7. Trừ 7 âm 7 cũng được. Câu B. Đồ thị của hàm số đi qua điểm trừ 2, 1. Như vậy điểm trừ 2, 1 đây là một cái cặp xy, một cái bộ xy thuộc đồ thị của hàm số. Các em lưu ý là trừ 2 1 thì trừ 2 là ứng với giá trị của x của chúng ta. Đây là 1 này là giá trị y. Như vậy đây là một cái cặp xy thỏa mãn hàm số của chúng ta. Cái câu này nó không còn là như vậy nữa. Như vậy thì chúng ta cũng có thể là chỗ nào có x trong hàm số thì chúng ta thay trừ 2 vào. Về vị trí này chúng ta thay trừ 2. Còn vị trí y thì chúng ta thay 1 vào. Em lưu ý. Thì lập luận tương tự chúng ta cũng lập luận là vì đồ thị của hàm số đi qua điểm, vì đồ thị của hàm số
hàm số đi qua điểm, đi qua chúng ta ghi cái điểm, hoặc là chúng ta khỏi ghi chữ điểm luôn được, trừ 2 1 nè. Thì cũng làm tương tự như vậy, thì chúng ta sẽ có là vị trí y thì chúng ta thay 1 vào, 1 sẽ bằng 2 nhân x là chính là trừ 2. Các em nhân với số âm, các em phải bỏ vào trong dấu ngoặc trừ 2 cộng cho b. Rồi chúng ta cũng tìm ra được b của chúng ta. Chúng ta có là 1 nè, bằng 2 nhân trừ 2 là bằng trừ 4 cộng b. Như vậy chúng ta diễn b lại. Chúng ta chuyển trừ 4 sang bên vế 1. Như vậy trừ 4 chuyển vế thì chúng ta đổi dấu là thành cộng 4. Rồi 1 là dấu cộng đó, cộng 1. Như vậy chúng ta được b là bằng 5. B bằng 5. Chúng ta giải xong thì chúng ta kết luận. Chúng ta kết luận là vậy b của chúng ta là bằng 5. Như vậy là hai câu A, B thì cái cách nói thì nó khác nhau, nhưng mà chúng ta hiểu là ở đây thì người ta cũng cho chúng ta đề cho chúng ta x y tương ứng, cặp x y tương ứng. Đây, cái cặp x y tương ứng. Vậy có một số bài thì không có cho tìm B mà yêu cầu chúng ta tìm A. Thầy yêu cầu chúng ta tìm A. Thì cái cách làm thì cũng tương tự như vậy. Thì nội dung bài đồ thị của hàm số y bằng ax cộng b thì thầy đã giới thiệu với chúng ta rồi. Trong nội dung này thì thầy đã giới thiệu với chúng ta hai bài. Thứ nhất là vẽ đồ thị của hàm số, và thứ hai là chúng ta tìm một trong hai hệ số của hàm số bậc nhất. Thì nếu mà có thời gian thì thầy sẽ giới thiệu cho chúng ta cái phần 2 của bài này, thì đi làm một số bài tập về vẽ đồ thị, rồi tìm giao điểm của các cái đường thẳng, cũng như tính chu vi, diện tích của các cái hình mà tạo bởi các cái đường thẳng.